tại. Dạ. Trong cuộc sống chúng ta hàng ngày luôn luôn có nhiều cái bị cần đưa đến cho mình, mình cũng nên bình tâm. Nhờ sự bình tâm thì đó mọi người vượt qua mọi chướng ngại. Bài thơ An Nhiên Tự Tại. Ngại ngùng chi trước bao nghịch cảnh, bởi trong gian nguy vẫn có duyên lành. Quá cơn mưa rồi trời lại trong xanh, muốn chim họp giữa trời quang mây tạnh. Nếu không có một mùa đông rét lạnh thì làm gì mai nở tỏa hương thơm. Bao nghịch cảnh đến ta cứ cảm ơn, bởi đã giúp ta thêm nhiều nghị lực để vượt qua những khắc nghiệt trong đời.